Hello, xin chào các bạn, mình là Ngọc đây. Mình trả lời các bạn, một số các bạn hỏi mình căn nhà của mình xây sau 3 năm nó như thế nào. Và đây là mình nói cho các bạn biết một số thay đổi của căn nhà mình. Đầu tiên là cái dàn để treo hoa này, cây này. Rồi đằng trước thì không có gì thay đổi nhiều. Đó, và bên hông thì cái nhà cũ của mình đã đập đi đây nha các bạn. Và mình đã làm lại một căn nhà tiền chế bằng sắt nha các bạn, sắt và kính. Đó là một cái mới nè, rồi một cái dàn để cây nho leo nè, là hai nè. Đó, và một cái dàn thủy canh mình làm cách đây 1 năm rồi là 3 nè. Đó, và cái dàn thủy canh này mình đã ăn rất là nhiều rồi nha các bạn, cũng khá là tốt rồi. Và thêm một cái thứ tư là mới nữa là mình mới làm cái quầy bar này cách đây 1 tháng nha các bạn. Đây là cái góc để gia đình nhà mình buổi tối chiều chiều ra uống cà phê pha trà, ngồi chơi hoặc là ăn tối tụ họp gia đình nha các bạn. Đó, đây là cái bàn để mình ngồi này, ăn uống này. Cái bàn này mình làm bằng gỗ thông này, kết hợp với sắt, nhìn cũng khá là đẹp đúng không các bạn. Ok, rồi bên đây là cái bên hông nhà mình nè, mình làm thêm 2 cái kệ cho bà xã trồng sen, trồng sen đá này. Đó, và bên đây là một cái kệ trồng để những cái chậu hoa linh tinh. Đó, bạn thấy cái bức tường ở giữa không, nó có một cái cây bám nó leo lên nhìn rất là đẹp đúng không. Rồi có một số bạn hỏi là cái tường gạch như thế nào sau 3 năm nè, thì nó không có gì thay đổi nha các bạn, vẫn mới bình thường. Và đặc biệt mà các bạn thấy có màu trắng trắng không, cái này là cái lớp chống thấm nó bị giống kiểu nó bị mất đi đấy, và nó để lại cái nền gạch mình thấy màu rất là đậm và đẹp. Còn có lớp chống thấm thì nó có một cái màu trắng trắng bạc bạc, nhìn nó không đẹp bằng cái màu gạch thật của nó. Rồi đây là cái bên hông nhà, hồi xưa nó là cái gạch thẻ nha, và bây giờ nó đổ bê tông rồi. Và nó sạch hơn là gạch thẻ mình trồng cây nhiều nó bám rêu nha các bạn. Nó là cái gạch thẻ mình đưa mình lát cái khúc trước thôi. Nhìn từ đằng trước không có gì thay đổi nhiều, chỉ xanh hơn thôi, nhiều cây cối hơn. Mới làm thêm một ít móc treo, rồi trồng nho, rồi treo một ít cây lên trên cái dàn cho nó xanh, cho nó mát thôi. Rồi cái bức tường bên đây này, mình chuẩn bị làm một cái dàn thủy canh nha các bạn. Và ở dưới là cái hồ nó dài á, dọc theo bức tường của mình
định thả ít cá chê. Đây là cái cổng số 2 nhà mình nha. Cái cổng này mình cũng mới làm để xe ra vào. Mình hồi trước mình có trang trí một ít đèn nữa. Ok. Gạch thẻ thì nó cũng hơi dơ đúng không các bạn? Tại mình ít sửa chữa. Chỗ nào nó đen là do nó có cây xanh mọc rêu. Trước này thì nó khá mát mẻ nên mình trồng một số cây nó ưa mát. Cái cổng của mình nè, đó, có thêm một dàn hoa rất là đẹp. Sau 3 năm nó đã lớn bằng đây rồi. Cây tường vi này các bạn. Ok, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi nha. Nhớ xem những cái video kế tiếp của Ngọc nha, về trang trí cái sân vườn và dàn thủy canh nha các bạn, và làm cái dàn thủy canh á. Ok, chào các bạn nha. Rồi đấy là buổi tối đấy nha cả nhà. Mình sẽ review sơ buổi tối cho cả nhà xem không gian nhà mình nha.